Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, dưới sự dẫn dắt của Tống Lão, đoàn người thuộc Học viện Sử Lai Khắc rốt cuộc cũng đã tiếp cận vùng trời Thiên Linh Thành. Để tránh những hiểu lầm không đáng có, Tống Lão lệnh cho toàn đoàn hạ độ cao và phát tín hiệu nhận diện đặc thù của học viện. Phía dưới, công chúa Duy đích thân dẫn đầu đoàn hồn sư ra nghênh đón, thái độ của nàng vô cùng cung kính. Ngay khi hai bên hội quân, Duy liền nói cho mọi người biết cục diện tạm thời ổn định, nhưng năng lực trinh sát của phe ta đang bị hệ thống hồn đạo khí tối tân của địch phong tỏa nghiêm ngặt. Sau cuộc họp bàn, công chúa Duy đích thân đến gặp riêng Hoắc Vũ Hạo. Vừa bước vào phòng, cái lệnh đặc trưng từ vũ hồn của hắn tỏa ra khiến một người tinh ý như Duy nhận ra ngay lập tức. Nhưng chuyện xảy ra sau đó mới thật sự nằm ngoài dự đoán. Vị công chúa cao quý ấy bỗng nhiên quỳ sụp xuống, bật khóc nức nở, cầu xin Vũ Hạo cứu lấy Thiên Hồn Đế Quốc đang trên bờ vực sụp đổ trước sức mạnh hồn đạo khí của Nhật Nguyệt. Vũ Hạo thấy vậy thì hốt hoảng, vội đỡ nàng dậy. Ở phía đối diện, Duy buồn bã nói cho hắn biết vị hôn phu của mình là Long Ngạo Thiên đã hy sinh trong trận chiến với Đế quốc Nhật Nguyệt. Để trả thù cho người thương cũng như lấy lại hòa bình cho đất nước, nàng hy vọng Hoắc Vũ Hạo có thể giúp đỡ mình. Nàng hứa sẽ phong tước vị công tước cho hắn. Khi thấy Vũ Hạo từ chối danh lợi, dù vẫn hứa giúp đỡ vì đại cục, Duy liền hạ giọng, ngỏ ý sẵn sàng hiến dâng cả thân xác mình. Vũ Hạo tất nhiên khéo léo từ chối và phân tích thiệt hơn để giữ khoảng cách. Tuy nhiên, trước khi rời đi, Duy đã chốt lại một câu hỏi chí mạng khiến Hoắc Vũ Hạo đỏ mặt tía tai. Nàng nhìn sâu vào mắt hắn rồi nghi vấn nói: "Có phải phương diện năng lực nam nhân kia của ngươi có vấn đề hay không?" Câu hỏi này không ngờ lại bị bối ở phòng bên cạnh nghe thấy rõ mồn một. Vậy là hắn không ngừng trêu chọc Hoắc Vũ Hạo. Sau một hồi tán gẫu, cả hai nhanh chóng trở lại vẻ nghiêm túc. Dù biết Duy muốn tận dụng tối đa khả năng trinh sát của Vũ Hạo, nhưng trên hết, nỗi lo lắng của bối vẫn hướng về Đường Nhã. Trong cuộc họp chiến lược tiếp theo, Ngôn Thiểu Triết thông báo cho mọi người về yêu cầu hỗ trợ trinh sát từ phía Thiên Hồn Đế Quốc. Khi Tống Lão hỏi ý kiến, bối vẫn kiên định đề xuất ưu tiên tìm kiếm Đường Nhã. Trước tình thế khó xử ấy, Tống Lão cho toàn quyền chỉ huy chiến dịch cho Hoắc Vũ Hạo, bao gồm cả quyền ra lệnh cho chính bà và Ngôn Thiểu Triết. Đây là phép thử lửa để rèn giũa người kế thừa tương lai. Dù miễn cưỡng, Vũ Hạo vẫn quyết định nhận trọng trách này. Đêm hôm ấy, Hoắc Vũ Hạo dẫn theo Duy đưa cả hai lên độ cao 4.000m. Sau khi sử dụng hồn kỹ mô phỏng và tinh thần cộng hưởng, cả hai mau chóng phát hiện 5 trận địa hồn đạo sư của địch. Bất ngờ, một luồng sáng đỏ rực xé toạc màn đêm, lao thẳng về phía hai người. Trong tích tắc sinh tử, Vũ Hạo đẩy Duy ra xa, kích hoạt thần thú nghịch lân dùng thân mình đỡ đòn. Sau đó, tàng hình đưa nàng thoát thân. Hành động xả thân này đã đổi lấy sự tin tưởng tuyệt đối từ Duy. Nàng trao cho hắn thiết bị tín hiệu cao cấp nhất của Thiên Hồn Đế Quốc để hắn không bị quân mình bắn nhầm lần sau. Đêm kế tiếp, chiến thuật thay đổi, Vũ Hạo đóng vai mồi nhử ở độ cao 4.500m, trong khi Tống Lão mai phục ở tầng mây 6.000m. Đây là tầng khí quyển mà radar địch không thể quét tới. Quả nhiên, chỉ ít phút sau, một đám mây đen hạ xuống, hai tàu hồn sư phong hào đấu la của phe địch đã xuất hiện. Một người là Nam Cung Oản, danh xưng Thiên Ngô đấu la 93 cấp, người còn lại là Giả Điện đấu la 91 cấp. Vừa hiện thân, Nam Cung Oản đã nhận ra Vũ Hạo chính là gian tế Đường Ngũ, cả hai lập tức lao lên muốn bắt sống hắn. Không ngờ rằng Tống Lão lao xuống cực nhanh như thiên thần báo tử. Sự xuất hiện bất ngờ của bà khiến hai tên tà hồn sư kinh hãi không thôi. Dù sao thì bà cũng là phong hào đấu la 97 cấp, đẳng cấp chênh lệch quá lớn khiến hai tên gia hỏa kia nhất thời không thể cảm nhận được khí tức của bà. Đối diện tình thế ấy, Giả Diện đấu la triệu hồi vũ hồn chân thân là một cái mặt nạ ma quái khổng lồ định nuốt chửng linh hồn đối phương. Cùng lúc đó, Nam Cung Oản cũng hóa thân thành một con rết khổng lồ dài hơn 50m, không ngừng phun độc vụ xanh lè để hỗ trợ. Ở phía đối diện, Hoắc Vũ Hạo lùi về sau lưng Tống Lão, hắn lập tức kích hoạt quân thể hư nhược, cái mặt nạ ma quái của Giả Diện đấu la lập tức trở nên mờ ảo. Chính tại khoảnh khắc ấy, vận mệnh nhãn trên trán hắn mở ra, tia sáng từ linh hồn trùng kích kèm vận mệnh nhắm thẳng vào đầu Giả Diện đấu la. Lúc này đây, bị trúng đòn tinh thần cực mạnh, linh hồn Giả Diện đấu la rung động dữ dội, cơ thể cứng đờ, hoàn toàn mất khả năng phòng thủ trong giây lát. Nhận thấy thời cơ do Vũ Hạo tạo ra, Tống Lão hóa thành thanh ảnh thần ưng, là vút qua độc vụ, bỏ qua Nam Cung Oản mà đánh thẳng vào Giả Diện đấu la đang bất động. Việc Tống Lão lao đi tấn công Giả Diện đấu la khiến Hoắc Vũ Hạo trơ trọi trước Nam Cung Oản. Con rết khổng lồ của Nam Cung Oản lập tức quất thẳng xuống đầu Vũ Hạo. Đối mặt với đòn kích sát ấy, Hoắc Vũ Hạo bất ngờ kích hoạt kỹ năng phục chế từ Huyền Vũ Trì Hoán. Trong tích tắc, Giả Diện đấu la đang bị Tống Lão đánh cho tơi tả thì đột nhiên bị dịch chuyển vào ngay tầm đánh của con rết khổng lồ. Nam Cung Oản không kịp thu đòn, cơ thể hạ sát chính đồng đội của mình, cảm thấy không thể tiếp tục liều mạng, tên gia hỏa này quyết định bỏ chạy. Thế nhưng Vũ Hạo đã nhanh hơn một bước, kích hoạt lĩnh vực băng tuyết để xác định vị trí của gã ta, sau đó lại bồi thêm một cú linh hồn trùng kích. Đang hoảng loạn, lại bị đánh đếm vào tinh thần, Nam Cung Oản đau đớn, vũ hồn chân thân bị giải trừ, hắn chính thức hiện nguyên hình người. Ngay lập tức, Tống Lão lao tới, móng vuốt cắm phập vào hai vai Nam Cung Oản, phong ấn kinh mạch và hồn lực, bắt sống hắn mang về. Tối đó, ở tại Tĩnh Thất, Tống Lão, Ngôn Thiểu Triết,
Bối Bối và Hoắc Vũ Hạo vây quanh Nam Cung Oản đang bị trói để hỏi cung. Bất ngờ, Ngôn Tiểu Trích nhận ra Nam Cung Oản là kẻ thù cũ từng chạm trán thời trẻ. Vậy là ông dùng hồn lực Quang Minh Phượng Hoàng tạo thành vòng xoáy, trực tiếp hút hồn lực từ hồn hạch của Nam Cung Oản ra ngoài. Đối với phong hào đấu la mà nói, hồn hạch là nguồn sống, việc bị cưỡng ép rút hồn lực gây ra đau đớn khủng khiếp hơn cả tử vong, cảm giác như sinh mạng đang bị rút cạn từ từ. Nam Cung Oản lập tức gào khóc van xin và hứa nói hết những bí mật mà hắn biết. Vậy là từ miệng tên gia hỏa này, mọi người biết được thực lực chủ chốt của Thánh Linh giáo. Đứng đầu là Thái thượng giáo chủ Tử Thần Đấu La, thực lực cực hạn đấu la, tiếp đến là giáo chủ Trung Ly Ô, phó giáo chủ Phượng Lăng và 12 vị cung phụng đứng đầu là Long Tiêu Giao. Nam Cung Oản còn khai ra Đường Nhã hiện là Lam Ngân Thánh Nữ, nàng đang ở trong một cái lều màu vàng kim, ngay cạnh lều trung quân của quân đoàn Hoàng Long. Đây là nơi được bảo vệ nghiêm ngặt nhất. Ngoài ra, Tam trưởng lão và Tứ trưởng lão, những kẻ liên quan đến cái chết của Vương Thu Nhi cũng đang ở đó. Đến đây thì cũng hết tập 137 Tuyệt Thế Đường Môn. Liệu rằng nhóm người Hoắc Vũ Hạo sẽ làm thế nào để cứu được Đường Nhã? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.